chỗ này đi, xong là tí nữa cháu đựng mấy chậu hoa để đây trang trí cho nó đẹp tí. Làm sao thì mình không làm nó cũng rậm. Đợt vừa rồi một lần suýt nữa ngã đây, tí nữa cháu phải lấy cát sỏi về giải cái chỗ này cho bằng phẳng như ở trong nhà chưa, nó sạch. Bà ơi, dạ. Bà vào trong nhà lấy cái đôi găng tay đeo vào đi. Không, bà không cần găng tay nữa, bà đeo không quên, bà làm không được đâu. Đeo găng tay không làm được á? Vâng, bà làm thế nào cũng được. Sao không được? Đeo găng tay cho đỡ phải đau cái móng tay. Không sợ cái gì. Giấy sạch sẽ cái chỗ này đi bà nhỉ? Dạ. Xong là Để nó không có cái quần vi trùng gì. cho sạch sẽ, xong mình để mấy chậu hoa lại ít sỏi vào nữa nó sạch. Rộng lắm rồi. Em lấy cái này đi, dọn cái giúp bà. Lấy cái kia vào đây. Đẩy xe vào đây. Em đi vào đằng sau nhà kia lấy cái cuốc kia về hỏi. Hai người dãy cỏ cho nó nhanh. Dãy hết cỏ không mới chậm. Quá nhỉ, đỡ ra thì nó gạo lại thôi. Có leo. Mặc dù khó quá. Quá đi nhiều bạn. Nó lên không gặp đấy. Tiếp cái đám cỏ này mình đào lại.
Chứ cỏ bám nhiều quá cái kia này. Đây hôm đỗ này leo tốt rồi đấy. Hai hôm nữa là đỗ là bảy nhá. Đến đây thôi em ạ. Cái đây được rồi. Đấy, cái tí mình phát. Chỉ có làm cái đoạn trước cửa. Để hết cỏ đi nhìn nó sáng sủa. quang hẳn cái nhà luôn. Cái đoạn này thì mình dãy cỏ thôi. Để hết từ ra ngoài kia. Nhưng mà làm chỗ này trước đã em ạ. Để sang lại chỗ này trước. Cấp cỏ bên trên này thôi, ở bên ngoài thì thôi, dễ nó sạch để tí để cái chậu hoa này.
bấm lại cái bờ rào đi. Chắc vào. Cháu chào bà. Vâng, đúng rồi nhỉ. Hai đứa làm vườn Làm mặt hả này. con? Vâng, vợ chồng con sửa lại cái chỗ này cho nó sạch sẽ tí thôi. Mẹ mới lên ạ. Ừ, mẹ mới lên. Rồi cho năng ngồi đi. Con làm đi, làm việc đi. Anh thủ làm cái này thôi. Thử làm đi con. Làm rồi chờ mẹ lên thôi. Đấy, mấy ngày mẹ không lên rau tốt con nhỉ? Đố. Leo hết rồi. Từ cái đợt lỗ mới mọc mầm lên mẹ đi về đến giờ không lên. Từ hôm mọc mầm mẹ đi là không lên, bây giờ ra lên thế này rồi. Mẹ bắt năng ngồi mẹ. Ừ. Bà ơi, bà Bà cho ơi. năng ngồi đi. Được, đi kệ các cháu khó làm bà. Mẹ với ba vào trong nhà đi. Con hộ vợ con làm một chỗ này. Cháu sinh lúc nào bà? Cháu sinh hôm qua thương mẹ đi về nhà rồi. Đi về nhà làm gì đấy bà? Hôm qua cháu bảo đưa cháu sinh đi khám thì nói là con không có hộp sọ. Thế thì mẹ còn cô sinh lên thì bảo là không tin, thì đưa cháu sinh về, hôm nay đưa cháu sinh đi khám ở bệnh lớn. Thế thì con trai của cháu đi khám đã thế này rồi còn lấy đi làm gì? Mà bảo là không đem đi bệnh viện lớn khám thì khám bệnh viện cháu bảo làm việc kia bà không tin. Còn thế nữa. Vâng. Bây giờ mọi việc đã rõ ràng thế này rồi, bây giờ còn đi khám lại làm gì? Con trai của cháu nó cũng làm cái nghề này nó không biết chứ. Bác sĩ nó không biết nữa. Ai mà dám dỗi. Mẹ cháu sinh nói là không tin. Thế là cháu bảo thế là khám đùa thôi. Thế là mẹ cháu sinh bắt cháu sinh phải đi cho mẹ đi về nhà. Hôm nay mẹ đưa đi khám bệnh viện lớn rồi mẹ thế nào mẹ mới biết tin đấy cháu ạ. Còn nói thế nữa. Vâng. Thôi không tin thì kệ họ đưa đi thôi. Tí họ là bảo mình dối họ không? Thế thì kệ thôi. Người ta đã đưa đi khám rồi còn bảo không tin. Nhà này nó lắm chuyện lắm bà nhỉ? Vâng. Khó đấy. Mẹ cháu sinh lên làm âm giá. Hôm qua thì con trai cháu gọi cháu mà cháu không lên được. Vâng. Cháu có việc đi. Hôm nay cháu mới lên bà. Vâng. Con mới vào lại con. Để mình hậu. Rộng quá đi mẹ. Ừ, Còn ấy chúng đi hết làm rưỡi rồi con ạ. còn nó ung tủm đi, nhiều lần mà muốn làm nhưng mà Thời gian nữa. Bên công tác là thế đấy con ạ. như thế cái dây buộc mà làm được sạch có thoáng hẳn luôn. Thì nếu con trộn đất xong là
định mấy chậu hoa để theo bên này này. Theo bên đây này không? Để không đấy rậm rạp, thay vì để cỏ rậm thì để mấy chậu hoa đấy. Mình lâu lâu mình dọn cỏ nó đẹp. Con ơi, thế thì bây giờ thì mẹ nó đón về nhà nó à? Hay thế nào? Qua mẹ sinh viên nói chuyện xong rồi đưa về nhà, và sáng nay hai vợ chồng đưa đi khám lại. Lúc nãy thấy bà nói bảo hai vợ chồng không tin con lại đi lấy đi khám lại. Khám lại thì là có được gì, cái này chỉ cần siêu âm là biết rồi, khám lại là cái gì nhá. Chẳng qua là bên cô ấy cứ tìm thích kiểm tra lại và đi khám lại, nếu mà bị như thế thật là bảo là không tha cho nhà mình đâu, thế chẳng biết nó làm cái gì nữa. Cái gì không phải tại mình đâu mà làm cái gì cho nhà mình. Chẳng biết, Nó thế giờ này nào? chắc là đang đi ở bệnh viện rồi. Nó như thế nào thì do máu mủ của nó chứ không phải do mình đâu. Nó tự nên chứ. Mình làm cho nó quái thai được à? Ví dụ thế. Này còn chịu. Rồi mẹ ơi, em ơi vào trong nhà ngồi nghỉ cho anh nghỉ quá. Để thì nghĩ Đâu đi dãy cỏ mà thật. là nhàng gì đó. Không được phải cố. Làm kiểu mệt đi, thở không kịp rồi, còn muốn khó thở đấy. Vào trong nhà ngồi Nhiều quá thì xe cứ để đấy. Rồi, mình đi ra, mình qua đi. thì phải nghĩ thôi qua. Làm không được làm quá sức đâu. Cho vợ con nghỉ với. Nếu ốm là không ai là được chăm nom nhau thôi đấy. Nên chỉ làm những Con việc. phải đi làm nữa. Cái cốm này con mua về ở phía Bắc này, để đóng cho tủ lạnh cứng hết. Bây giờ có cốm rồi con nhỉ? Cốm đầu mùa có. Mở ra tí nó khác ấy mà. Bà uống nước đấy mà. Vâng. Nên là phải bằng nữa nhé. Vâng. Mẹ nhìn thấy con mệt mỏi lắm ấy. Bà Rồi cả đêm qua mà không ngủ được. gầy đi rồi. Mặt là toàn mụn rồi con ạ. Cũng suy nghĩ ít thôi. Cái lỗi này không phải tại mình đâu mà con phải suy nghĩ nhiều thế. Lo mình cũng lo nhưng mà cũng phải suy nghĩ vừa để sức khỏe mình đảm bảo chứ con chứ còn ốm thì ai mà lo cho gia đình mình được. Sao mà con bị thường. Thế nào giấu mẹ bảo con bình thường, thế nào nó chẳng bảo mẹ đâu. Thế thì bây giờ cái sinh bố mẹ nó lấy về nhà thì lấy nó đi khám thì tí lại đưa cái sinh đây à hay như thế nào con? Con không biết đâu. Thế bảo là đi khám, nếu mà bị như thế là không tha cho con rồi. Không biết làm cái gì đấy. Ẩm ấy. Hôm qua cả nhà con ở nhà. Không tha là còn định làm cái gì nữa đấy? Người ta quan tâm thế này còn dọa làm. Biết đâu bây giờ chắc họ bảo là do con không quan tâm đến con gái của họ nên mới bị thế, chắc như thế họ định làm thế thôi. Nhưng mà giải quyết nó làm được cái gì, cái này lỗi tại con. Đúng rồi, lỗi tại con đâu. Cái số phận cái thai này nó sinh về thế nào thì nó thế đấy chứ, ai mà biết được trước. Vậy đó, đi xem bố mẹ đưa sinh đi khám về xem thế nào, xem họ tính sao. Còn đi khám mà chắc chắn là bị thế rồi, không chạy đi đâu được. Bị là bị rồi chứ còn đi khám lại cái gì nữa. Kệ họ đi thì cứ cho họ đi con ạ, mình cũng không cấm họ nữa. Kệ em họ khám về họ như thế nào nói với mình như thế nào. Đó này, còn lấy kéo về cắt ra đi.
kéo kìa, lấy kéo để cắt cái gói này để nó không rơi ra. Cái này họ hút chân không ấy, cho tủ lạnh bây giờ không cắt ra, nó không tan được ra đâu, cắt ra để nó thông ra. Tí nữa nó bở ra. Này họ hút chân không ấy, Còn nó mận cục đấy. ấy. Mận con cũng đừng lo con ạ, đừng lo cho chồng con quá nhé con nhé. Mọi việc nó đã thế này rồi, không phải ai mong muốn thế này đâu, nhưng mà cái thai nó đã từ trước về nó tự thế này thôi, không phải mình làm hại cái sinh cái gì đâu, con cũng đừng lo. Còn gia đình mình chăm nom cái sinh là cũng có phải bỏ cái sinh, bỏ rơi cái sinh đâu, Cũng chỉ đến thế thôi, biết chăm cũng chút thế gì này nữa. thôi, thiếu cái gì mình cho cái đấy, tiền nong mình cũng cho nó rồi, con không phải lo với chồng đâu nhá. Chăm vợ của mình thì nó khác, thằng này phải vợ mình đâu ai dám gần gũi quá, làm mức độ vừa phải nhìn được. Thế Con thôi. cũng nói với vợ con rồi, không phải lo đâu, không phải nghĩ gì cả, chuyện nó đến đâu hay đến đấy mình có phải mình làm thế đâu. Đấy, hai vợ chồng thì phải động viên nhau con ạ. Ý chồng là cũng buồn, cũng nghĩ nhiều, vợ cũng nghĩ nhiều là ốm đau xuống thì mẹ ở xa nữa, mẹ không ở gần các con nhiều. Con chỉ thấy tiếc đứa con ấy thôi. Đúng rồi, mẹ cũng thấy đau xót lắm chứ, nhưng mà Chứ trời đã cho nó thế này thì mình cũng phải bó tay chịu thôi, con làm thế nào được. tiếc đứa con ấy. Còn sinh, cái sinh mà để con ra không thì con nuôi được mà sao đâu. Đấy. Giờ nó là bị thế thì nên nói là Từ trước mình cũng nói thế rồi, mà bây giờ nó đã bị thế thì mình cũng phải chịu. Cái sinh cũng phải chịu thông cảm cho mình chứ không phải tại con không chăm sóc nó đâu. Ra lá nhiều con ạ, sửa rồi rồng. Con lên được không? Ra thì con nhiệt hoa nhà mình ấy. Ở kiếm ra nhiều con ạ. đấy, bứt cái cành nhánh hoa kia vào đây. Con ơi, con với vợ con làm cái này nhé. Đường hai, mẹ đi giấy cái kia cho nó xong. Cái đường nhau vào nhà mình. Tí nữa con làm cho, mệt đấy. Không, để mẹ đi làm, con làm ở đây nhé. Phụ vợ. Mẹ đi làm cái kia. Trang trí một tí cái đường để cho nó Ừ. sáng tí. Cứ một chậu đỏ một chậu trắng. Đó này. Anh để đây em cứ cắm hoa vào đi. Cắm một chậu 4-5 nhánh, mai nó không ra nhiều. Nên đến mùa đông mình nhổ cái hoa đi xong là mình lấy rau cải, bắp cải, su hào trồng vào này. Đất này mình không thay nữa. Hết mùa hoa mình lại chuyển sang trồng rau màu. Vừa đẹp lại vừa có thực phẩm, có rau sạch nữa.
thiếu một tí nữa. Anh đi lấy một ít nữa về. Đường cho nó sạch sẽ bạn. Đậm quá. Em thấy hợp lý không? Thay vì mình để nó rậm rạp mình làm sạch sẽ, mình cho hoa trồng thấy vào nhỉ, vừa sạch sẽ lại vừa đẹp, để nó um tùm lên nhìn nó rậm rạp lắm. Chỗ này tí nữa san cái nền xong là để dồn hết vào gần như hàng rào để anh sửa luôn cho. Nhanh thế con xong rồi đấy. Xong rồi mẹ, con làm chỗ này nó để cho nó bằng bằng. Đặt nó xuống gì? Để cho nó có mặt bằng. Thay vì mình để cho nó rậm thì mình Đặt thế này hả con? vâng, lại cứ để cách đều đều thôi. Cứ để theo cái rãnh như thế. Đẹp nha bà nha. Cái này chỗ nó con đâu được. Để đây được mà. À đây sao? Chỗ của mình. Cái kim này được rồi. Nhìn nó đẹp hẳn như vậy nhỉ? Đúng rồi, đặt một cái này đúng rồi. Còn thích hoa. Hoa này mà nở đều lên một chậu nhá. Cái này đổ cái này vướng xe vào ấy. Cái này có cái cạo bằng một tí nữa. Chỗ này cũng lắm lúc khó đến kiểu như Cái này đủ đất rồi con. đó, Cái này đủ đất hết rồi. thế được. Chỗ này sẽ còn đá cũng nhiều lần lắm rồi. Nó nở là đẹp lắm đấy con ạ. Bây giờ đúng mùa hoa nở rồi.
Chưa mẹ ơi, Được đẹp rồi chưa? con. Đẹp quá rồi. Cầm chỗ này thế cho kinh nghiệm lại sửa. Đây sửa cho nó rộng. Sang bên này. Xa xa sửa máy vào nó dễ. Đừng vào nhà để di động thành thang rồi. Làm cỏ giấy hết thì hiền nó rộng lắm con ạ. Nó rộng lên như thôi rồi, thấy nó chặt rồi. Rồi, đây rồi. Đấy. Đồ này nhỉ. Đây đúng rồi, thấy đẹp con nhỉ. Nắng lắm mẹ ơi. Vào nhà đi xong rồi con ạ, vào nhà, nắng lắm. Mẹ vào trong nhà nghỉ đi, con tranh thủ chân tay nó đang còn bụi bẩn thì con chui trong gầm sàn con đi dãy cỏ đó. Cỏ nó xung quanh nhà rộng lắm. Ở trong kia, trong dưới gầm sàn này, đây nhiều cục luôn. Đang trời nắng thì cào qua nó chết hết. Ôi không, tay bốc á. Có găng tay nữa con ạ. Lấy cái áo giáp của mình đâu nhỉ? Nhét xuống mày nó phát ra con ạ. Cả nhà vui nhỉ? Vậy trồng hoa làm vườn sạch sẽ cơ đấy. Cô chú đưa xin đi khám về rồi. Về rồi. Đây, Kết quả thế nào? Có giống như cháu nói không? chứ chả vậy còn sao được nữa. Bây giờ đấy, tính thế nào? Như thế nào? Giờ qua cháu bảo rồi cả nhà mọi người đầy đủ người xong là ngồi nói chuyện xem là giờ tính thế nào thôi chứ còn làm thế nào nữa. Cháu biết làm thế nào. Thôi cô chú lại trong nhà ngồi đi. Con gái của cô như thế này đấy. Ngồi Nó trong vào nhà nhà ngồi đi. ngồi nói chuyện mất cái giá trị như thế này ấy. Thôi đi vào ngồi nói chuyện tí. Rồi chú đưa đi khám về đấy. Rồi đi cháu xin bố vào nhà đi. Thế rồi, không có gì đâu bây giờ. Vào nhà ngồi đàng hoàng nói chuyện nào. Ngồi đi, ngồi để chú hỏi tí cái vấn đề này. Ngồi xuống đi cháu. Đón ngồi xuống. Có gì chú cứ nói đi. Vâng, về Có chú cái gì ngồi đâu. đàng hoàng chú mới nói được. Để chú nói như này. Chú từ trước này chú đã bảo cháu rồi. Đấy. Chăm sóc cho con sinh của chú cho nó đẹp vào. Đấy bây giờ đã chăm sóc được đẹp hết đâu, bây giờ đi khám một con nó trong bụng nó có nên con nữa đâu. Thế thì sao không có trách nhiệm với chú tí nào? Làm phải có trách nhiệm chứ, mình phải trách nhiệm với con đấy, trong bụng của con sinh này bây giờ nó là dòng máu của con cơ mà, không phải của bố của chú đâu. Không gì đâu. Thế chú bảo là phải chăm sóc cho nó chuẩn vào cơ mà. Đấy bắt đầu về bắt đầu đẩy nó đi ngủ, đi nhà thuê ngủ chỗ nào thế kia, đấy bây giờ nó thấy khổ chưa? Bây giờ tính thế nào bây giờ? Hôm qua thì cô lên thì cô cũng trách móc cháu thế, bây giờ hôm nay chú về chú lên đây chú cũng thế. Bây giờ chú chỉ trách thế thôi, bây giờ làm Cả nào? nhà chú bây giờ bảo là cháu sai à? Đây chú từ trước chú đã dặn rồi mà đấy, kể cả mình không lấy nó thì mình cứ phải chăm sóc cho nó đẹp vào để cho cái chó trong bụng nó mập mạp nó đẹp rồi chứ. Cháu vẫn chăm sóc đầy đủ Thế đấy. bây giờ tại sao nó đi
Cái chăm sóc nó thế thì con nói sao nó bị thế. Thuốc thang con trâu uống đều đây. Tại con gái chú uống hay không cháu biết đâu. Cái này chú đi hôm nay chú đi khám, chú hỏi cái bác sĩ ấy, nó hỏi là bảo đấy bây chương trình là cái đứa con, đứa cháu này trong bụng này là nó không chăm sóc không được kỹ lắm, bây giờ nó mới bị dịch tật ở trong cái đứa con này này. Đấy. Mình nói thế nào thì Bây nói. giờ chú hỏi thẳng đấy, bây giờ mày cứ hỏi cháu cũng bảo chăm sóc bây giờ đến tầm giờ này mới xuất hiện ra mới biết được. Chả như mày chăm sóc nó đẹp như chú nói một lần xem nó chả cái đứa con trong bụng sao nó cái dịch tật bệnh như thế này. Đấy, bây giờ nghiên cứu cái vấn đề này chú nhá, không bây giờ chú làm kiểu gì đấy, chú sẽ lo lắm rồi đấy. Thế bây giờ bác về, bác lại quay về là trách gia đình con trai tôi với lại gia đình tôi đây không chăm sóc cháu sinh tốt à? Về như Con thế trai tôi cũng chăm sóc cháu sinh tốt lắm chứ, chẳng qua là chắc cháu sinh không ăn uống đầy đủ chứ, cứ là buồn chán hay thế này thế nọ, nghĩ cái gì thì không chịu ăn chứ. nhưng Không hôm phải là qua không chăm sóc, tiền con trai tôi cũng cho, hoa quả các thứ đồ thức ăn con trai tôi cũng cho, bây giờ quay về lại không, cái thai không nên gì là quay về trách bên gia đình chúng tôi. đang ở bên Lạng Sơn kia, đấy, đang đi giao dịch với con trâu 10 con trâu, cuối cùng là nghe tin mà vợ bảo là đưa cái sinh đi khám ở trong cái đứa con trong bụng dịch tật là tôi phải giao cái con trâu ở trên đấy để cho bạn nó ở trên đấy nó bán đi có được hay không này, tôi phải về nhà luôn đấy. Tôi qua tối 9 giờ tôi về nhà này, bớt như thế. Thế vợ gọi phát tôi về xuống luôn. Xuống là hôm nay tao là hai vợ chồng này đưa cái sinh này đi tiếp. Đấy giờ này tôi mới về nhà tôi cũng lên đây luôn đấy. Đấy xe con còn bỏ bên kia này. Không vào nhà đấy, đi thẳng lên đây đấy. Anh nói nhiều làm cái gì? Bây giờ con mình bị như thế để gia đình nhà người ta sung sướng rồi, kể lể làm cái gì? Bây giờ người ta đấy, anh thấy đấy, vào cửa thấy gia đình người ta hả hê, người ta làm việc ở nhà đấy, đoàn tụ như thế, người ta chẳng mừng quá này. Bây giờ có kể lể cho người ta nghe, người ta cũng thấy nhức mắt Bây giờ rồi. mừng cái gì? Thì con mình thiệt thôi, gia đình mình thiệt thôi. Lúc Gia đình đầu nhà cháu bảo bây giờ mày người nghe ta anh vui nói như chuyện thế nhá. rồi còn gì Lúc nữa. đầu anh bảo nhá, anh đưa con sinh sang đây để cho cháu bảo nó chăm sóc nhá, tôi đã nói rõ ràng rồi. Đấy, bây giờ cái con nữa trong bụng ấy thì phải chăm sóc nó khỏe khoắn vào. Khi nào nó đẻ ra mập mà là cũng là con của chúng mày đâu, không phải con của con sinh cả. Với con chúng mày hai đứa thôi. Đấy, một tôi mới mừng được. Đấy, chưa đâu vào đâu bây giờ mà đã như thế rồi. Bây giờ là sắp mấy tháng, 4-5 tháng, 6 tháng bây giờ đi chụp nó như thế, dịch tật trong người bây giờ nó làm sao? Đây sáng nay em còn nghe bác sĩ kể đây, nó nói rõ ràng cho em nghe đây, em biết không? Nghe thấy thế rồi, bây giờ biết làm thế nào được. Đấy, bây giờ thì gia đình hôm qua thì em cũng đến đây nói chuyện với cháu Bảo, nhưng chị thì không ở đây. Thì bây giờ chị cũng đến đây rồi, gia đình đầy đủ rồi. Thì bây giờ chị với cháu Bảo, hai vợ chồng cháu Bảo với bà cụ nữa, tính thế nào cái chuyện như thế này. Rồi thì chị với hai vợ chồng cháu với bà cụ nữa, làm thế nào thì làm cho con gái của em cũng phải có một chút quyền lợi, bởi vì nó đã thiệt thòi mang thai 5 tháng trời rồi. Bây giờ thì mới phát hiện là cái thai trong bụng không tốt. Thì bây giờ bên nhà chị với bên vợ chồng cháu Bảo phải có trách nhiệm với sức khỏe của con gái của cô, với cái danh dự của cô. Chứ còn cứ để như thế này thì đấy, bác sĩ người ta cũng khám xong người ta phát hiện ra như thế, người ta cũng khuyến cáo rồi, phải khẩn trương đi đình lại cái thai trong bụng để kịp thời khỏi nó di chứng lại đến phần sức khỏe của mẹ. Thì bây giờ chị tính thế nào, cháu Bảo tính thế nào? Lưu Thì lại mới làm cái bảo gì? là gia đình mình ngồi lại với nhau nói chuyện xong rồi ra thống nhất thế nào thì mới quyết định làm được chứ. Bây giờ một mình cháu quyết định thì nếu mà không hỏi cô chú tí lại nói thế này kia sao được. Hôm nay là tôi hai vợ chồng đưa cả cái sinh cái trình bày từ đầu rồi. Bây giờ là tôi cũng đến vòng này tôi nói cho cháu này, cháu mẹ cháu nghe nhá, cho chị nghe nhá, cả gia đình nó nghe thấy nhá. Hôm nay là tôi không đưa con sinh về nữa, tôi sẽ giao con sinh ở đây để cho cháu Bảo nó xử lý kiểu gì xử lý nhá, trong 2-3 ngày này. Thế mai kia cháu đưa đi sinh đi ra ngoài đi xử lý xong về rồi thì đưa về nhà cô chú chăm sóc được mà. Không chăm được đâu, bây giờ là cháu phải trách nhiệm, cháu phải chăm sóc cho chú cái này. Lại về đây á? Về đây cháu chăm sóc khi nào nó sức khỏe nó khỏe khoắn nó như một lần đã, lúc đấy hãy gọi chú sang nhá. Để chú trao đổi trước cái vấn đề này đấy.
Đây Thế là là- câu chuyện nói nhẹ nhàng nhất đấy. Bây giờ cứ làm như thế đi. Cho nó đến đây là ở đây là chị với cả vợ chồng cháu phải có trách nhiệm. Sắp xếp thời gian cho nó đi, kể cả đi phá thai hay đi đẻ non cũng phải đi trong vòng hôm nay ngày mai. Xong rồi đón nó về đây, cháu phải chăm sóc ăn uống sức khỏe, bồi bổ. Đến lúc lành lặn được một con người như bình thường thì cô chú mới chào đón. Còn không thì nó ốm yếu, nó bị làm sao thì vẫn là cháu phải lo. Bây giờ thì chị cũng nói này là bây giờ cháu sinh đấy đã bị thế này rồi, bây giờ sợ lấy đi về xong lại cháu sinh lại buồn không chịu ăn uống này, ở đây lại buồn nữa, nghĩ không chịu ăn uống nữa. Bây giờ tốt nhất thì cho cháu về nhà thôi, về nhà xong là bên gia đình tôi đi khắc tự sang mà chăm sóc ở đấy, xem có được không? Không được đâu chị ạ. Bởi vì em nghĩ là bây giờ nó đang thời điểm như thế này, nó cần một chút tâm lý. Cho nên là em bảo cho nó ở đây. Thì hàng ngày cháu bảo còn ở bên cạnh động viên từng lời nói, từng miếng ăn cho nó. Để nó chấn tĩnh lại cái buồn, cái đau đớn đấy đi. Chứ không phải là nó ở đây nó ăn tốn kém của chị bao nhiêu đâu mà. Chị cũng là phận mẹ rồi, làm mẹ rồi, chị cũng hiểu cái tâm lý của phụ nữ rồi. Một khi đứa con trong bụng không thành thì nó sẽ rất là đau đớn rồi, chị cũng phải hiểu một tí. Không phải là thế, chị hiểu lầm rồi. Không phải là cháu sinh ở đây ăn tốn kém gia đình tôi. Tôi nghĩ là thương cháu sinh tí là cái thai đã thế này rồi, cháu sinh là nghĩ nhiều là buồn. Mà con trai tôi không được ở nhà suốt nữa. Con dâu tôi thì cấm nữa là không được chăm sóc bằng con trai của tôi. Tôi sợ thế thôi, tôi nói thế thôi. Người cháu bị thế rồi cháu ở đây không được à? Được. Cháu thích anh bảo chăm sóc Nhưng cho mà cháu. con trai của bác có ở nhà đâu, đi làm suốt đây. Cháu không biết rồi đây. Mỗi con dâu của bác thì không biết nói nữa. Tí làm cái gì cũng không vừa ý, cháu lại khúc khích nhau thì khó. Bác nghĩ thế. Không phải là không muốn cho cháu ở đây. Mà bố mẹ cháu bảo cháu ở đây thì cho cháu ở đây luôn. Cứ để cho sinh nó ở đây đi chị ạ. Chỉ vài hôm thôi mà, xử lý xong việc thì lúc nào nó khỏe thì bọn em lại đón về thôi. Chứ không để cho nó ở hẳn đây đâu. Trước kia thì còn có một đứa con ràng buộc. Bây giờ đứa con cũng như thế rồi, không may như thế rồi thì bây giờ cũng cho nó ở đây để nó chấn tĩnh lại tâm lý, xong rồi sức khỏe nó ổn định thì em đón nó về thôi, chị không phải lo cái đấy đâu. Bây giờ trước tiên thì cứ để nó ở đây đi, cháu bảo có đi làm thì tối cũng về thôi. Bây giờ bố mẹ em bảo em ở đây rồi anh cũng ở nhà nghỉ 1 tháng chăm sóc em cũng được chứ sao? Không phải ngày nào cũng phải đi làm đâu. Thì 1 tháng là lấy gì mà nuôi gia đình. Thế hôm qua cũng nghỉ, hôm nay cũng nghỉ vẫn ở nhà thầy. Thì có việc, có chuyện như thế anh mới ở nhà chứ. Có ai ở nhà đâu. Cái bệnh viện đấy không phải của Em anh. theo mẹ về nhà em không được à? Đấy bệnh viện của anh thì anh nghỉ ở nhà, người khác tự làm cho cũng được sao? Không, con muốn nói này, thì ở đây vì ở đâu nó đi làm tối nó muốn về thôi, cái việc của nó không được nghỉ đâu, con phải biết thế để cho tối nó lại về đâu mà đi làm làm sao nó cách cái bệnh viện có bao nhiêu xa đâu, nhà cháu bảo này đi 10 cây số cái gì đâu, làm mới 5 rưỡi nó nghỉ cái gì đâu mà cái cả nó trực thì nó mới thời gian nó mới đấy, trực không có trực nó về nhà chứ cứ đi có ở đây suốt rồi, một lần con ở đây thấy mà Thế thì cứ thống nhất thế nhá. không nhất thế đấy. Bây giờ Thống nhất là tất cả mọi người đồng ý nhá. Để chiều nay là cháu thu xếp công việc để cháu đưa Sinh đi ra ngoài nhá. đấy làm gì Quyết làm định thì thế cũng nhanh đi, thế. càng nhanh càng sớm càng tốt. Cái vấn đề này nó cũng không nên người là mình cũng phải xử lý nó nhanh để cho con mẹ nó tồn tại sức khỏe, nó khỏe cho nó không là cứ đeo Cô suốt chú này. đã bảo là không muốn cho Sinh về nhà bên đấy để chăm sóc, thì nếu thế thì Sinh không muốn về thì sau khi xong thủ thuật đấy nhá, xong hết rồi thì cháu đưa về đây. Đúng không? Ở đây chăm sóc một thời gian để Sinh nó hồi phục lại sức khỏe, xong là Sinh tự về nhà. Được không? Như thế đấy, thống nhất như thế. Bởi vì thời điểm này mình cũng nên nói một câu đàng hoàng để thống nhất với nhau để giải quyết cho nó. Bây giờ em cũng là mẹ của cái Sinh, mà chị cũng là mẹ của cháu Bảo như thế, thì mình là người lớn mình cũng phải dàn xếp làm sao cho nó tốt đẹp, nó êm đẹp cả hai bên. Bây giờ thì em chịu thiệt một tí, chị chịu thiệt một tí. Em thiệt con gái em như thế rồi, chị thì thiệt cho con trai, chị cũng sắp xếp công việc để chăm sóc cái Sinh nhà em nhiều hơn một tí. Mỗi một bên thì dành một chút thời gian để chăm sóc
con em cũng như kiểu chăm sóc cho con chị như thế thôi. Mình không cãi vã, không tranh luận cái gì nữa. Cháu mà không nhận lời chăm sóc sinh khéo thì lại cô chú lại bảo cháu không quan tâm, không có trách nhiệm gì. Thôi thì cứ để cho sinh ở đây đi. Đúng Cô rồi. chú đồng ý cho cháu đưa sinh đi thực hiện việc đấy là được. Bây giờ Thì chúng xong biết chỗ như đấy thế đi. đi. Bây giờ cũng chẳng biết mong mỏi kiểu gì nữa. Bây giờ cháu cứ chấp nhận như thế thì cô chú cũng để cho cháu giải quyết cái việc như thế nhanh nhanh sớm một tí. Còn không nói nhiều, không kéo dài nữa. Mình cứ kéo dài như thế này mai nó di chứng lại cho người mẹ mang cái thai trong bụng nó không thành người ấy, nó sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe của cái sinh. Cho nên là bây giờ mình cứ thống nhất như thế, chiều nay là cho nó đi giải quyết luôn đi. Cháu bảo công việc thì công việc của cháu thì lùi lại được, nhưng mà cái thai của trong bụng cái sinh thì không lùi lại được. Cho nên là cháu phải gạt bỏ cái việc của cháu, lo cho cái sinh trước đã. Như thế thì nó tốt cho cả đôi bên. Bây giờ là cháu xin nhá, bác dặn thế này, bây giờ con trai của bác cũng nhất trí rồi, cho cháu ở đây rồi. Xong là cháu cũng đừng nghĩ nhiều, bây giờ bên bác cũng thấy đau xót vì cái thai nó đã thế này rồi, không đến gì rồi. Là cháu cũng đừng nghĩ nhiều nữa, ăn uống vào để sức khỏe, để đi làm nhá, cháu nhá. Bác dặn thế thôi. Xong này con trai bác cũng chấp nhận cháu ở đây rồi, về thì cháu cũng phải cố gắng ăn uống vào. Không được nghĩ quẩn là không ăn là không có sức khỏe, ở đấy là ốm yếu xuống là tí bố mẹ là hiểu lầm con trai của bác, trách con trai của bác nhá. Đấy, có cả hai bác ở đây cũng dặn cháu thế để cho hai bác biết. Đấy, con cũng bao nhiêu người cũng lo cho con như thế rồi, thì con ở đây con cũng phải, cái chỗ nào lúc trước con làm không nên thì bây giờ con đừng tiếp tục làm cái tính ương bướng nữa. Con phải ngoan ngoãn ở lại, bác nói cái gì con cũng phải nghe, mà anh Bảo nói cái gì con cũng phải nghe. Ví dụ cháu bảo là con ăn cái gì con cũng phải cố ăn, kể cả không thích ăn cũng phải cố ăn về lấy sức, chứ không được như cả ngày hôm qua đấy, không ăn một cái gì, đi khám về biết là thai trong bụng không thuận, như thế là anh cũng nghĩ nhiều, xong là không ăn một cái gì, như thế có phải hại cho mình không? Đây, phải Khổ ăn cho uống mình mà chứ. Thế nên là bây giờ bố mẹ đi về đây, xong con ở đây con phải nghe bác, nghe chị Mận, nghe anh Bảo. Ăn uống cái gì thì lấy cái gì về, con cũng phải chịu khó ăn, không thích ăn cũng cố ăn vào để dưỡng sức. Cái đấy không phải lo đâu, nó không thành người với mình thì mình cũng không cần nó đâu, cũng cho đi thôi, chứ qua là nghĩ làm gì. Thì đấy mình cứ ăn đã, sức khỏe có tất cả đâu, mình cứ nghĩ nhiều. Bố nói thì bố nói ít lắm, bố nói thì con phải hiểu chứ. Cháu nó về, chú cũng về rồi. Thế bây giờ chú ấy bảo cái sinh đấy, xong rồi chiều nay cháu nó cũng xếp nó sớm đi cho gia đình nhá. Còn tôi vợ chồng tôi đi về rồi. Về có gì nếu mà nó cũng chặt cái gì rồi khó khăn gì gọi chú ngay nhá. Giờ cô chú cứ về đi. Còn Thống nhất thế là được. cái khoản tiền gì là cháu phải lo cho chú hết đấy. Vấn đề đưa nó đi làm việc này đấy nhá. Chú về rồi. Đi về đi em ơi. Bây giờ để cái sinh nó ở đây nhá, cháu bảo về trách nhiệm nhá, cơm nước sớm sớm đi cho nó đi luôn buổi chiều nay nhá. Với cả chị nữa. Xem công việc gì cũng phải để lại hết, xong là giải quyết cái việc của con gái của em đã. Rồi về nhà cứ về đi. mọi việc nó ổn thỏa rồi, lúc đấy hắn liền làm công việc nhà. Thế con ở đây nhá. Ở đây Con ở xong đây tí đi. nó Chiều cháu nay bảo nó cho ăn cái gì phải cố gắng ăn vào. Cô đi về đi, em về đây chị ạ. Thế chào bà, cháu về đấy ạ. Vâng. Em bảo Gì? người đi làm cái này có sợ không? Em chưa đi làm bây giờ em chỉ sợ. Cứ bình tĩnh thôi, sợ gì. Đi xuống đấy các y bác sĩ người ta khác cũng biết động viên. Sợ không phải làm cho cháu chứ để thế này được à? Vào đấy thì mình cứ bác sĩ người ta bảo gì mình làm đấy thôi. Người ta không có thuốc hết, không phải sợ đâu. Bình tĩnh. Bây giờ em cứ bình tĩnh đi, không phải lo đâu. Sợ cái gì. Tí nữa nấu cơm ăn uống đầy đủ vào, ăn nhiều vào cho nó khỏe. Em không sợ đâu mà em sợ. Thế có ai muốn đưa em đi làm như thế đâu. Con này, để mẹ ra mẹ Chấp nhận làm như cơm này. thế chứ giờ lắm nào được. May bố mẹ em lên đây còn
không nói khó đấy, chắc cũng biết rồi, thì ra ngoài đấy bác sĩ người ta cũng nói chắc cũng biết rồi, cho nên lên đây là cũng không dám nói gì nhiều, phải không? Lúc đấy thì bác sĩ cũng dặn cái này dặn kia rồi. Em nói cho bố mẹ em biết rồi. Cái này nó cũng không phải đơn giản đâu, không phải ra ngoài làm được luôn đâu. Ra đến ngoài bệnh viện kia người ta có một hội đồng đi bác sĩ người ta ngồi người ta đấy, Anh người ta bệnh viện lớn mà chưa bệnh viện của anh kia người em ta cũng còn sợ lắm. hội họp lại người ta còn ra quyết định các kiểu ấy, giấy tờ nhiều lắm ấy, thì mới làm được chứ không phải ra kia là một lúc là xong đâu. Thai việc 6 tháng có phải là nhỏ đâu. Anh khi nói nhiều thế là sao em sợ thế. Nó là như thế, anh nói trước cho em biết một chút để cho em chuẩn bị tâm lý thôi, chứ không phải là dọa gì em đâu. Đúng là như thế đấy, mà có anh đưa đi rồi không sợ đâu, có gì em khắc tự biết, dẫn dắt em để em xử lý cái việc này không sợ đâu. Vừa mới đi khám về mệt lên trên nhà nằm nghỉ ngơi đi, người nhà của anh nấu cơm chí anh gọi xuống ăn, lên nhà nghỉ ngơi đi, chiều xem nào anh không chết đi ra ngoài.